Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Món bánh phát tài, bánh bò bông của người Hoa là một món bánh vô cùng được yêu thích vào những dịp Tết. Với cách làm hôm nay Hana chia sẻ, chỉ cần khoảng 15 phút là cô bác, anh chị và các bạn đã có ngay món bánh này cho gia đình của mình. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột, cho vào tô 220ml nước. Đường thì Hana sử dụng 100g. Lượng đường này vừa ăn, nếu thích ngọt, cô bác, anh chị và các bạn có thể tăng thêm khoảng 20g. Khuấy đều cho đường tan. Sau đó thêm vào 13g giấm trắng. Khuấy đều lên. Để bánh mềm, xốp, để nguội không cứng, Hana sử dụng bột mì số 8, 250g, 50g bột tan mì và 10g bột nở. Rây hỗn hợp bột vào tô và trộn đều lên. Thêm vào 35g mỡ heo. Mỡ heo giúp bánh thơm ngon hơn là dùng dầu ăn. Nếu không thích, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng dầu. Tiếp tục trộn cho tới khi hỗn hợp thật là hòa quyện với nhau. Hỗn hợp bột đạt là bột sọt, có thể vẽ thành hình số 8 không bị đứt quãng. Tùy theo độ hút ẩm của bột, khi khuấy xong nếu bột còn khô thì mình thêm từ từ nước vào. Mỗi lần thêm chỉ khoảng 1 muỗng cà phê. Đây là bột đã đạt. Khi khuấy xong, bột có thể vẽ thành hình số 8 không bị đứt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích bánh có màu gì thì mình pha màu đó vào, nhưng đừng pha đậm quá, kẻo một chút mình hấp xong bánh đậm hơn. Hoặc nếu không thích, có thể để màu trắng cũng được. Dùng phới lông khuấy thêm một lần nữa để bột được trộn đều màu với nhau. Sau đó chuyển phần bột này vào túi bắt kem. Làm như vậy mình cho bột vào khuôn sẽ dễ dàng hơn. Cho bột vào khuôn đầy khoảng 80%, đừng cho đầy quá, bánh nở không đẹp. Để bánh tạo mặt nứt đẹp hơn, khi cho bột vào xong, mình dùng một cây tăm để vẽ hình chữ thập trên mặt bột. Sau đó để yên bột này 10 phút cho bột nghỉ. Trong thời gian đó thì mình sẽ đi bắt nước sôi. Sau 10 phút, nước cũng sôi, bột đã nghỉ đủ thời gian, mình sẽ cho xửng bột lên hấp ở lửa lớn 10 phút là bánh chín. Sau 10 phút, tắt bếp lấy bánh ra. Cho phần bánh còn lại lên xửng tiếp tục hấp cho tới khi hết. Vậy là chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút là mình đã có một món bánh phát tài, vừa ngon vừa đẹp, mừng năm mới cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm theo những gì Hana chia sẻ, bánh rất là thơm, mềm và xốp, để nguội không bị cứng. Khi hấp bánh xong, để bánh nguội, mình cho vào hộp đậy kín lại để tránh bột bánh bị khô. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh cho gia đình của mình vào dịp năm mới.
Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem.